I just really pray that one day each and all of you will see that picture within yourself, how the karma works to make you suffer later on. Some suffer immediately. There are many true stories that people who kill dog people or kill animal people suffer terribly afterward and almost immediately. And some will suffer longer afterwards, because they may have some great merit from the former life or lives that will protect them for a certain extent or to a certain time. But afterward, they finally will have to pay for it. Because nobody has like limitless merit that's able to protect you from your bad karma. Our first story took place in 2019 and was shared by a lay Buddhist who witnessed the heartbreaking karmic consequences faced by a couple named Tuan and Hoa. Tôi nghe thấy tiếng gà kêu thảm thiết, một âm thanh sắc nhọn xé toạc không gian yên tĩnh. Tôi dừng lại, bất giác nhìn sang. Anh Tuấn đứng đó, tay trái nắm chặt cổ một con gà trống lông vàng óng, tay phải cầm con dao sáng loáng. Con gà giãy giụa dữ dội, đôi cánh đập loạn xạ, nhưng chẳng thể thoát ra. Chỉ trong tích tắc, lưỡi dao liên ngang, một dòng máu đỏ tươi phụt ra, rơi xuống nền xi măng loang lổ. Tiếng kêu tắt liệm, nhưng điều khiến tôi lạnh người hơn cả là khuôn mặt anh. Không một chút cảm xúc, không một cái nhíu mày hay cái chớp mắt. Anh làm việc đó như một cái máy, như thể sinh mạng vừa bị anh tước đi chẳng đáng để bận tâm. Trong cơn mộng mị, tôi thấy mình đứng trước cửa hàng trái cây, nhưng không phải khung cảnh quen thuộc ban ngày. Trời tối đen như mực, không một bóng người. Bất chợt một con gà trống khổng lồ xuất hiện ngay giữa khoảng sân nhỏ. Nó to lớn gấp 10 lần những con gà bình thường, lông đỏ rực như lửa, đôi mắt tròn xoe sáng rực trong bóng tối, nhìn thẳng vào tôi. Tôi muốn chạy, nhưng chân như bị ai giữ chặt, không nhúc nhích được. Con gà không cục tác, không giãy giụa, chỉ đứng im, đôi mắt đỏ rực như xuyên thấu tâm can tôi. Rồi nó cất tiếng, không phải tiếng gà gáy, mà là giọng nói trầm trầm, rõ ràng như có một con người. Hắn sẽ trả giá bằng chính đôi chân của mình. Máu đã đổ, nợ phải trả. After experiencing that strange prophetic dream, the lay Buddhist could only silently pray for Tuan to awaken before it was too late. But when karma has fully ripened, its consequences inevitably follow. In the winter of 2023, Tuan suffered a serious accident while on his way to deliver chicken people to a customer. Anh Tuấn nằm trên giường bệnh, mặt tái nhợt, đôi chân băng kính nhưng vẫn loang lổ máu đỏ thấm qua lớp vải trắng. Bác sĩ nói với tôi rằng anh bị gãy xương đùi nghiêm trọng, cuộc sống cũng tổn thương nặng. Họ đã cố gắng phẫu thuật, nhưng khả năng anh đứng dậy được gần như không còn. Anh bị liệt từ thắt lưng trở xuống, có lẽ mãi mãi. One day, overwhelmed by guilt and remorse, Tuan expressed a desire to meet the lay Buddhist. Chú, tôi sai rồi, anh nói, nước mắt lăn dài trên má. Tôi không nên giết chúng, không nên xem thường nhân quả. Giờ tôi tin rồi, nhưng muộn quá rồi. Đêm qua, tôi mơ thấy một người đàn ông mặc áo đen, mặt không rõ, đứng ở góc phòng. Ông ta không nói gì, chỉ tay xuống chân tôi, rồi cười. Tiếng cười đó không giống người, nó vang vọng như từ dưới đất lên. Rồi ông ta nói, đây mới chỉ là khởi đầu, máu chưa đủ, nợ chưa xong. Tôi giật mình tỉnh dậy, nhưng cái lạnh từ giấc mơ ấy vẫn bám lấy tôi, như có thật. Tôi nắm tay anh, cố nói bằng giọng bình tĩnh, anh Tuấn, giờ anh đã nhận ra, vẫn chưa muộn đâu. Anh hãy thành tâm sám hối, niệm Phật cầu xin tha thứ. Những gì anh gieo, anh phải trả, nhưng lòng ăn năn có thể hóa giải phần nào. Anh lắc đầu, nước mắt rơi nhiều hơn. Chú không hiểu đâu. Tôi cảm thấy nó rồi. Cái chết không phải là hết. Tôi sợ kiếp sau còn tệ hơn bây giờ. Tôi giết bao nhiêu con gà, tôi nợ bao nhiêu mạng, làm sao trả hết được. Con vàng bị trói chặt vào gốc dừa, 4 chân quấn dây thừng, cổ siết chặt khiến nó run bần bật, như một sinh linh biết trước số phận.
Đôi mắt tròn xoe của nó đỏ que, nhìn 5 gã như gian sinh. Cái đuôi cụp xuống. Tí đen dung dao, lưỡi thép chém phập xuống cổ con chó. Máu đỏ tươi phun ra như suối, bắn vào bát sứ cũ kỹ Tư Lùn đang hứng, loang đỏ nền đất khô cằn. Con giàng giãy giụa, đôi mắt mở trừng trừng, ánh lên tia oán hận, như muốn khắc sâu vào tâm trí 5 gã. Tí đen nâng ly, giọng ngông nghênh vang lên, như một vị vua đang tuyên chiến. Cạn ly đi, anh em. Thịt chó mùng 1, vía đỏ cả năm, quỷ thần gì tao cũng không sợ. Đêm ấy, cả làng giật mình vì tiếng chó chu kéo dài, não nề, vang vọng từ cánh đồng ra tận bờ sông. Không phải một con, mà như hàng chục con cùng chu, lúc gần, lúc xa, như gọi hồn trong bóng tối. Trẻ con khóc thét, người già run run lẩm bẩm kinh Phật. Tư Lùn, kẻ mồm mép nhất bọn, bắt đầu sợ hãi sau cái đêm tiếng chó chu vang khắp làng. Hắn mơ thấy con giàng, cổ rỉ máu, mắt đỏ rực, đứng trước cửa nhà, nhìn hắn chằm chằm. Đêm mùng 2, Tư Lùn không ngủ nổi. Hắn ghé mắt qua khe cửa, chết điếng khi thấy bóng chó đen to lớn, mắt đỏ như than hồng. Hắn hét lên, lao ra sân, định chạy sang nhà hàng xóm. Nhưng vừa ra khỏi ngõ, một chiếc xe ba gác từ đâu lao tới, nhanh như một cơn gió chết chóc, cán qua người hắn. Ba Mập, sau cái chết của Tư Lùn, bắt đầu mất ăn mất ngủ, như một kẻ bị bóng ma ám. Đêm mùng 3, hắn quyết định không ngủ ở nhà, chạy sang nhà người bà con tá túc ở cuối làng. Nhưng nửa đêm, tiếng chó chu vang lên ngay sát cửa sổ, như gọi tên hắn, não nề và đáng sợ. Hắn run rẩy, ôm chăn, lẩm bẩm, giọng nghẹn ngào, tao xin, tao không dám nữa. Bỗng, một tiếng rắc khô khốc từ mái nhà, như cành cây gãy. Hắn lao ra sân, định chạy về nhà mẹ. Nhưng vừa ra đường, một chiếc xe tải mất lái từ đâu lao tới, cán qua người hắn. Hai rô, sau cái chết của Ba Mập, hoảng loạn tột độ. Nhưng đêm mùng 4, tiếng chó chu vang lên từ bụi chuối sau nhà, não nề, như gọi hồn. Hắn dung dao chém vào bóng tối, nhưng dao gãy đôi, rơi xuống đất, vang tiếng khô khốc, như một lời cảnh báo từ cõi âm. Hắn chạy ra bờ sông, định trốn vào thuyền chài, nghĩ rằng nước sẽ xua đi oan hồn. Nhưng vừa bước lên cầu tre, cầu gãy, hắn ngã xuống sông, bị cánh quạt thuyền chém vào cổ. Năm Sẹo, kẻ lì lợm nhất bọn, cố tỏ ra không sợ, nhưng trong lòng hắn, nỗi sợ đã len lỏi. Đêm mùng 6, trời mưa lất phất. Năm Sẹo quyết định rời làng, nghĩ rằng trốn đi xa sẽ thoát khỏi lời nguyền. Dưới cơn mưa lạnh, hắn nghe tiếng chu từ bụi rậm, cười khẩy, giọng đầy thách thức, chó quan hả, tao bắt mày về thịt. Hắn lần theo tiếng chu, càng đi sâu, mưa càng nặng hạt. Trước mặt là một gốc dừa to, cành lá tùm. Dưới gốc, con giàng ngồi im, lông ướt sũng, mắt đỏ rực, lưỡi thè ra nhỏ máu. Năm Sẹo chết lặng, tim đập thình thịch. Con giàng chu lên, âm thanh xé óc, vang vọng khắp khu rừng, như một lời nguyền cuối cùng. Hắn lao ra đường, định chạy về làng, nhưng một chiếc xe máy từ đâu lao tới, cán qua người hắn. Tí Đen, kẻ cuối cùng còn sống, giờ đây sống trong sợ hãi tột độ. Hắn quỳ xin, giọng nghẹn ngào, như một kẻ mất hồn, cứu con sai rồi, con không dám nữa. Đêm mùng 7, hắn quyết định đi xe ra miếu nhỏ ven sông, quỳ trước bàn thờ, thắp nhang, khấn, giọng run run, con sai rồi, con xin sám hối. Con giàng, mày tha cho tao. Trên đường về, một chiếc xe ba gác từ đâu lao tới, tông vào xe hắn. Tí Đen ngã giật ra, máu chảy đầm đìa, nhưng sống sót. Trước kia, con chưa tu hành theo sư phụ, con là ngư dân làm biển, con đã sát hại vô số chúng sinh ở dưới nước. Và thời gian lâu dài khi con vẫn còn trẻ, chỉ trên 25 tuổi, đã mắc nhiều chứng bệnh đều liên quan đến việc ăn động vật, như bệnh viêm xoang mãn tính, tim mạch, đau nhức xương khớp, thoát vị đĩa đệm, chứng sợ hãi,
Lúc đó con vô cùng đau đớn, con đi nhiều bác sĩ chữa trị cũng không hết. Đến một ngày, anh trai con đã tu hành theo sư phụ, khuyên con hãy bỏ nghề sát sinh, ăn thuần chay và tu hành. Nghe lời anh trai, con ăn thuần chay và đọc sách sư phụ. Rồi sau một thời gian, con được sư phụ truyền pháp vào ngày 1 tháng 11 năm 2014 và tu pháp môn Quán Âm đến nay. Bệnh tình con dần dần thuyên giảm và hết luôn. Giờ con khỏe mạnh bình thường. Tình thương và trí huệ của con đều phát triển. Con xin phép kể một thể nghiệm với sư phụ. Có một lần trong lúc ngồi thiền, con bỗng thấy trên bụng con nổi lên những mụn đỏ và chúng từ từ nở to ra. Và con kinh ngạc khi thấy nhiều sinh vật từ đó chui ra như người thân mực, bạch tuộc, cá con vân vân, rất là đau đớn. Có nhiều con lại không chịu chui ra, nên con dùng tay kéo chúng ra khỏi thân thể của con từng con một. Lúc đó, con đau nhức không thể nào tả xiết, và khi chúng đã ra hết, con cảm thấy rất dễ chịu. Con thầm hiểu rõ là khi con theo sư phụ tu hành pháp môn Quán Âm, sư phụ đã lãnh vô số nghiệp quá khứ và còn hóa giải định nghiệp cho con, mà đáng lẽ con phải trả trong nhiều kiếp. Ngài đã rút ngắn những nghiệp quả này vào trong một buổi thiền định để cơ thể con khỏe mạnh hơn và có thể tiếp tục tu hành thăng hoa. Và nhờ lực lượng của sư phụ xuyên qua thân thể con trong lúc thiền định, những chúng sinh mà con từng sát hại đã tha thứ cho con và chui ra khỏi người con. Con xin cảm ơn sư phụ nhiều lắm vì đã cứu con thoát khỏi vô minh ở thế gian này. 我有一个亲戚，他打了第二剂 COVID-19 疫苗后突然发病，他患严重的膀胱尿道炎，看了好多个医生都查不出是什么细菌，无法对症开药。他很痛苦，也无法上班。我打坐的时候，看到他从尿道吐出鸡族人的骨头及羽毛，原来是吃肉的果报。鸡族人回来报仇。我曾鼓起勇气向无上师电视台报告了一则新生，有一天看到播出了。令我没有想到的是，师父在百忙之中也为我留言，非常非常温柔的爱，无法言说。对了，师父给我的话语里强调了纯素的重要性。我赶紧查找了屠宰场注册名录。令我惊讶的是，屠宰场最集中在灾害多的地方。爸爸以前是非常爱吃动物族人肉的人，在他39岁时，有尼师劝他40岁要开始吃纯素，他非常不满意这个建议。尽管他40岁后家里生意渐渐不好，他也要每餐吃很多动物族人肉。到他68岁，人间福报用完后开始生病，他才惊觉人生不一样了。我们都劝他吃纯素，他不情愿，但为了救命，他只好试着吃起纯素来。吃纯素让他的疗程顺利很多。etc.